nhấn mạnh cái ý quan trọng nhất của bất cứ một marketer nào hoặc là một người làm CMI nào, đó là luôn luôn phải gần gũi với người tiêu dùng. Chia sẻ với em một xíu về cái practice ở tại Nestlé, đó là một marketer phải gặp ít nhất 3 người tiêu dùng. Quay trở lại câu hỏi của Linh đó là đâu là những cách để mình có thể tìm được insight từ định tính. Thì anh nghĩ như thế này nè, nó phải dựa trên cái vấn đề là giống như mình nói, mình phải giữ một cái thói quen là tôi luôn gặp người tiêu dùng. Chào mừng bạn đến với mùa đầu tiên của Young Marketer Podcast Back to Fundamental, với những câu chuyện làm nghề thực từ những marketer trẻ đi kèm những bài học đắt giá. Đây là một sáng kiến đến từ Young Marketer, một hành trình ươm mầm những lãnh đạo marketing tương lai, hiểu nghề, tử tế và dám có trách nhiệm. Chào mừng bạn quay trở lại với Young Marketer Podcast mùa đầu tiên, tập thứ 4. Mình là Chris Việt Linh, là host của chương trình trong tập này. Tập hôm nay chúng ta sẽ có chủ đề là Consumer Insight, nhưng mà sẽ được khai thác một góc độ khác là từ góc độ Client Side. Hôm nay thì Linh sẽ mời đến đây hai khách mời, một người từ brand team, marketing team, và một người đến từ Consumer Insight team là anh Hậu Huỳnh và anh Nhật Minh. Chào anh đến với chương trình. Chào Linh. Trước khi mà chúng ta bắt đầu thì Linh xin phép được đọc về hành trình của hai anh. Anh Hậu Huỳnh nguyên là brand manager của Unilever với gần 10 năm kinh nghiệm làm việc và quản lý, phát triển các nhãn hàng tại Unilever như Omo, Comfort và Surf. Trước đó là 7up và Mountain Dew tại Suntory PepsiCo Việt Nam, từ xuất phát điểm là management trainee. Ngoài ra, anh còn là quán quân Young Lions năm 2018 và đại diện Việt Nam đi tranh giải tại Cannes Lions tại Pháp. Người đồng hành của anh là anh Nhật Minh, hiện đang là Head of Consumer and Market Insight tại Nestlé Việt Nam. Khác với đa số các anh chị trong ngành CMI, anh Minh có xuất phát điểm là một marketer từ chương trình quản trị viên tập sự UFLP của Unilever, sau đó phụ trách CMI Home Care cho khu vực Việt Nam và Southeast Asia. Ngoài công việc chính thì anh Minh còn đang tham gia tư vấn cho cộng đồng startup trong lĩnh vực EdTech. Trước khi mà Linh bắt đầu thì sẽ xin phép các bạn là Linh, anh Hậu cũng như là anh Minh sẽ dùng rất nhiều từ tiếng Anh để mà giải thích về những cái concept, những khái niệm ở trong marketing. Thì mong các bạn thông cảm với sự sử dụng này. Ok, vậy thì mình sẽ bắt đầu trò chuyện. Hôm nay buổi chúng ta là nói về Consumer Insight. Thì ở buổi lần trước bọn em cũng có một buổi nói chuyện với cả hai bạn đến từ Grid Agency, nói về Consumer Insight ở bên góc độ của agency side. Mình đã nói rất nhiều là Consumer Insight là gì, làm sao để chúng ta có thể tìm được những cái sự thật nó chạm tới consumer và từ đó tạo những cái sự thay đổi về perception. Hôm nay thì bọn em muốn khai thác, cũng sẽ muốn đi qua một cái định nghĩa đó trước để mà mình có thể đúc kết được là okay, ở góc độ của client, ở góc độ agency side, creative side thì đâu sẽ là sự khác biệt và đâu sẽ là sự tương đồng. Thì chắc câu hỏi đầu tiên cho anh Hậu sẽ là anh định nghĩa Consumer Insight là gì? Anh nghĩ trước khi mà trả lời câu hỏi của Linh đó, thì anh nghĩ có một cái lưu ý mà cả anh và Minh cũng muốn chia sẻ với các bạn là có hai cái lưu ý. Lưu ý đầu tiên đó là tất cả những cái chia sẻ của tụi anh hôm nay nó sẽ nghiêng về đó là những cái trải nghiệm cá nhân, nó sẽ nghiêng về đó là những cái thực tế mà tụi anh cảm nhận được, nó không phải là thuần về lý thuyết. Cái điểm thứ hai mà tụi anh muốn nói ở đây là nó sẽ không có chuyện đúng hay sai ở đây. Các bạn có thể nghe, trải nghiệm thêm những cái các bạn biết versus những thứ mà tụi anh chia sẻ hôm nay, xem có những cái gì khác biệt để các bạn tò mò, các bạn nghiên cứu thêm cũng như là phản biện thêm, thì anh nghĩ nó sẽ tốt hơn cho các bạn. Quay trở lại với câu hỏi của Linh á, thì Consumer Insight là gì? Thì anh nghĩ quan điểm theo trải nghiệm của anh á, thì Insight ở đây nó chỉ đơn giản là một cái nhu cầu của khách hàng, mà ở đó các bạn thấy nó có thể là tension, nó có thể là những cái khúc mắc, hoặc nó là một cái motivation, là một cái động lực mà ở đó các bạn thấy là nhãn hàng của bạn, brand của các bạn có thể là người giải quyết tốt nhất để bạn tận dụng cái đó, bạn offer những cái solution, những cái giải pháp và nó khiến cho bạn có thể đạt được mục tiêu kinh doanh. Thì anh nghĩ cái điểm quan trọng nhất mà trong góc độ của anh as a client là insight, nó phải thực sự phù hợp và translate, diễn giải nó được thành những cái action plan cho business. Thì anh nghĩ đó là cái mà quan điểm hiện tại mà anh đang thấy. Ok, cũng khá là tương đồng với những cái buổi trước mà em đã định nghĩa. Thì anh Minh, anh có bổ sung gì hay là anh có add on gì không? Trước khi để trả lời câu hỏi insights là gì thì mình quay lại một cái hơi xa một xíu, đó là marketing là gì. Bởi vì insights thực ra là làm giúp các bạn marketing hoàn thiện cái công việc của mình. Thì với định nghĩa của anh marketing nó được cấu thành từ hai từ, đó là market và doing. Thì cái market ở đây là thị trường, và marketing có nghĩa là mình tiếp cận thị trường. Tiếp cận thị trường ở đây có nghĩa là mình tạo ra một cái nhu cầu nào đó cho thị trường, hay ở tại công ty thì tụi anh gọi là demand generation. Vậy thì insights nó sẽ là cái điểm khởi đầu của tất cả các hoạt động marketing. Nó trả lời câu hỏi là lý do tại sao tôi có các hoạt động đó, và những cái hoạt động đó có thể tạo ra được cái nhu cầu trên thị trường, tạo ra một cái demand generation. Thì đó là cái khái niệm rất là ngắn gọn về insights từ góc nhìn của anh.
là một người làm ở trong team Consumer Market Insights. Những cái ứng dụng của Insight là gì? Để trả lời câu hỏi về ứng dụng của Insights thì mình quay lại cái basics, đó là demand generation. Thì có những cái cách nào để mình tạo ra được một cái nhu cầu trên thị trường, hoặc là mình nâng cao một cái nhu cầu, hoặc là mình đáp ứng cái nhu cầu đó một cách tốt hơn, thì nó sẽ đi theo marketing mix, mình gọi là 6P. Ứng dụng của Insights cũng đi theo 6P như vậy. Đó là làm sao để mình có đưa ra một cái proposition, hoặc là một cái positioning, một cái định vị cho thương hiệu, đưa ra các chương trình promotion, các chương trình quảng bá, làm sao để mình tiếp cận được người tiêu dùng một cách tốt hơn, liên quan đến pricing, làm sao mình đặt được một cái mức giá tối ưu đáp ứng được nhu cầu của người tiêu dùng và đem lại lợi nhuận cho nhãn hàng. Liên quan đến place, đó là làm sao mình có các hoạt động trade marketing, tăng độ phủ, tăng độ nhận diện của sản phẩm tại điểm bán. Liên quan đến vấn đề packaging, mẫu mã bao bì của sản phẩm đáp ứng được nhu cầu người tiêu dùng một cách tốt nhất. Và cuối cùng đó là về mặt product, các cái sản phẩm của tôi phải có tính năng về mặt lý tính và về mặt cảm xúc như thế nào để phù hợp được với nhóm người tiêu dùng mục tiêu. Thì đó là một cái nhìn rất là khái quát về ứng dụng của Insight trong việc tạo nên một cái sản phẩm hoặc là một cái marketing mix. Thì không biết anh Hậu có chia sẻ thêm gì là một người làm marketing với những cái ứng dụng của Insights trong cái công việc thực tế của anh không? Thật ra là mọi người nếu mọi người đọc nhiều kiến thức lý thuyết thì mọi người cũng sẽ nghe nói là Insight là điểm bắt đầu, là trung tâm của tất cả mọi thứ, để đảm bảo là khi bạn đưa ra một cái chiến lược, một cái kế hoạch thì nó có thể đảm bảo reflect, nó thể hiện đúng nhu cầu của người tiêu dùng, và từ đó nó sẽ là một cái nền tảng cực kỳ quan trọng để đảm bảo là cái kế hoạch nó có thành công hay không. Thì đối với anh là tất cả mọi thứ khi bạn làm mà liên quan tới đưa nó đến với người tiêu dùng thì bạn phải hiểu người tiêu dùng. Thì nói tóm lại là tất cả những thứ liên quan tới, như Minh vừa chia sẻ, liên quan tới 6P, liên quan tới 6 cái B trong cái mix của marketing, thì các bạn đều cần insight. Thì nó sẽ cần một cái nền tảng để bạn diễn giải cái nhu cầu đó thành những cái thể, những cái output, những cái sản phẩm, những cái lối ra mà nó phù hợp với người tiêu dùng. Đó là anh nghĩ nó cũng align với những gì mình vừa share thôi. Nó cũng sẽ rất là align với cả những cái thứ mà bọn em cũng đã discuss và cũng từng discuss ở trong những cái buổi trước đây á, là Insight nó dựa trên sự thấu hiểu, tất cả mọi thứ nó dựa trên sự thấu hiểu rất là sâu với người tiêu dùng của mình, và từ đó thì mình đưa những giải pháp. Thì hôm nay mình có thêm một cái định nghĩa nữa là 6P, là ok, mình tất cả mọi cái pillar, mọi cái piece ở trong một cái sản phẩm được launch ra ngoài thị trường thì mình đều sẽ cần insight. Vậy thì từng cái quy trình, nó giả sử là em cần phải tóm gọn một kiến thức, tại vì như vậy là mình có brand team, mình có GMI team á, em cần phải tóm gọn một kiến thức rất đơn giản cho các bạn hiểu được là cái process, cái dynamic giữa hai team, hai anh á, ở trong một cái business. Thì anh Minh, anh Hậu có thể giải thích cho tụi em được không? Thật ra cái dynamic trong team á, anh nghĩ nó sẽ đến từ cả hai. Mình bắt đầu một cái business thì nó luôn luôn nhìn thấy cơ hội làm sao mình có thể đạt được những cái mục tiêu kinh doanh. Hay một cái ví dụ cụ thể ở đây chỉ đơn giản là bạn muốn tăng doanh số, bạn muốn tăng thêm lợi nhuận, thì tụi anh sẽ thấy trên thị trường đâu là những cái cơ hội mà tụi anh có thể làm được kinh doanh, tụi anh có thể bán thêm nhiều sản phẩm hơn. Thì có thể điểm đó bắt đầu từ anh, và để làm sao để bán được nhiều hơn thì lúc đó anh sẽ cùng với Minh, anh sẽ đến gặp Minh để tìm hiểu về người tiêu dùng, cách làm sao chúng ta bán nhiều hơn. Thì đó là hướng chủ động, nhìn từ hướng anh. Hoặc là hướng ngược lại từ Minh cũng có thể là một người rất là nắm tổng thể về mặt những cái dữ liệu, những cái data liên quan tới thị trường, liên quan tới người tiêu dùng. Thì Minh sẽ biết được là hiện tại có thể có những thứ mà do anh đang tập trung làm những cái hiện tại quá, anh không thấy được cái tiềm năng trong tương lai, hoặc có những cái khoản mà anh chưa có làm tới, thì Minh có thể đến và chia sẻ với anh là hãy consider cái này, hãy xem xét cái này để giải quyết nó. Thì anh nghĩ đó là cái tương quan giữa anh và Minh. Tại vì thật ra tổng thể CMI của Minh hay là brand team nó cũng under một cái team kinh doanh, một cái business team thôi. Thì đó là cái cách mà tụi anh thấy thường nó sẽ đến từ một bắt đầu quan trọng nhất vẫn là mình thấy có cái cơ hội để mình làm kinh doanh, mình làm business ở đó. Anh Minh bổ sung gì không? Thì nói tóm lại đó là một cái sự tương tác hai chiều. Thì marketing á, thì sẽ đảm bảo một cái chu trình cho một cái sản phẩm từ A đến Z, và trong đó thì họ sẽ có rất là nhiều những cái thứ mà họ sẽ phải chăm sóc, từ phần insight, từ chuyện là những cái campaign. Thì đối với phần insight đó thì marketing sẽ partner trực tiếp với cả team CMI. Mình cùng nhau tạo ra hoặc là tìm hiểu những cái nhu cầu của người tiêu dùng, và làm sao với cái mục đích cuối cùng đó là mình serve người tiêu dùng một cách tốt nhất.
và nâng cao được cái performance của nhãn hàng trên thị trường. Em sẽ tóm gọn lại một xíu là tất cả cái kiến thức mà tụi em luôn luôn truyền tải là marketing nó sẽ phải support một cái mục đích business nào đó, luôn luôn support mục đích business nào đó. Thì em muốn reinforce lại, lặp lại cái ý đấy ở trong bài này. Và nhiệm vụ của marketing team hay là của CMI at the end đây nó là deliver những cái nguồn tăng trưởng cho công ty, nguồn tăng trưởng mới cho công ty, đúng không? Thì có thể là start từ brand team, mình có những sản phẩm mới, hoặc là sản phẩm hiện tại mình muốn capture thêm, mình đã tạo thêm những cái nguồn tăng trưởng, hoặc là mình tạo ra một sản phẩm để tạo nguồn tăng trưởng mới cho công ty, thì mình sẽ tìm đến CMI, sẽ xem là nếu mà tôi muốn đạt như vậy thì sẽ work cùng nhau để ra là đâu là insight, đâu là những cái sự thật để mình có thể đánh và mình play với người tiêu dùng như vậy. Nhưng mà song song đó ban nãy anh Hậu có nói một ý rất hay là như kiểu một cái người bystander, một cái người sẽ đi song hành cùng á, để luôn luôn là take a step back, mình đứng đi chậm lại, mình nhìn lại xem là đâu là những cái nguồn tăng trưởng một cái toàn diện, đúng không? Nhìn toàn bộ ngành hàng hoặc là rộng hơn ngành hàng đó để xem là brand team có thể làm được gì thêm, hoặc là business có thể là nhìn gì thêm không, như là một con rau tần. Thì em nghĩ đấy là một cái, hai cái luồng mình có thể nhìn được để các bạn hiểu được cái dynamic hoạt động ở trong một cái business. Em nghĩ là em sẽ muốn rời khỏi kiến thức một xíu đi, em muốn đi sâu một cái ví dụ. Thì em nhớ là lúc mà trong mình check in mình với nhau thì mình có nói về một cái case là Comfort. Thì em nghĩ nó là một cái rất hay để mình có nhìn được rất rõ là trong một cái product launch như vậy, marketing team sẽ làm với CMI ra sao á. Thì anh Hậu mình có thể share lại cho em cái case đấy được không? Anh nghĩ đối với cái case của Comfort thì các bạn cũng biết là Comfort nó nổi tiếng, các bạn sẽ biết đến Comfort là về ngành hàng nước xả vải. Nhưng mà cái case mà anh muốn chia sẻ ở đây là Comfort nước giặt. Có nghĩa là các bạn sẽ thấy là từ một nhãn hàng được tung ở thị trường Việt Nam một thời gian rất là lâu và nổi tiếng là về nước xả, thì sau đó thì Comfort đã tung thêm một cái là gọi liên quan tới nước giặt. Có nghĩa là nó extension, cái brand của nó beyond cái ngành hàng là nước xả vải, nó liên quan tới cả nước giặt. Thì anh nghĩ cái này, cái điểm bắt đầu khi mà tụi anh thấy là trong cái bối cảnh, nếu mình nhìn thấy mọi người nghe nhiều, mọi người thấy là khi tụi anh làm kinh doanh, tụi anh phải đảm bảo là liệu những sản phẩm chúng ta đang có đã đáp ứng hết tất cả các nhu cầu đang có trên thị trường hay không. Thì lúc đó tụi anh thấy là sự evolve, sự phát triển của nhu cầu người tiêu dùng đối với ngành hàng giặt tẩy nó không chỉ đơn thuần là giặt sạch, mà bây giờ nó còn phải là sạch, là thơm. Sau sạch thơm thì nó là tiếp tục phát triển hơn nữa, là tôi muốn giặt sạch thơm mà nó cũng phải giữ màu cho tôi, nó phải bền màu. Sau bền màu thì nó lại có những cái nhu cầu chăm sóc nó hơi cao cấp hơn, nó hơi advanced hơn, nó hơi mạnh mẽ hơn nữa. Thì cái cách mà tụi anh làm việc là thường CMI và brand team sẽ có một cái cách mà how mình có thể mình segment, mình chia những cái demand khác nhau, mình nhìn trên demand space đó, cái nào đang tăng trưởng, cái nào đang giảm, và cái nào mình đã có sản phẩm mình serve được người tiêu dùng rồi và cái nào chưa, và liệu cái sale price, cái giá trị nó mang lại cho business có cao hay không. Thì lúc đó tụi anh thấy là có một cái sự phát triển mạnh mẽ, mặc dù là trong danh mục sản phẩm của Unilever lúc đó là mình đã có Omo bền màu, Omo chăm sóc giữ những bảo vệ màu sắc. Tuy nhiên là cái sự tăng trưởng dựa theo data của CMI mà tụi anh track được, tụi anh kiểm soát được, tụi anh thấy cái nhu cầu mà liên quan tới chăm sóc clothes care, chăm sóc quần áo thì nó tăng trưởng khá là mạnh. Mà ở đó mình thấy là có vẻ như nếu chỉ dựa vào Omo thì mình sẽ không thể fulfill, mình không thể serve được, mình không thể capture được cái demand đó. Thì tụi anh spot được một cái điểm chúng ta có cơ hội đối với cái demand là chăm sóc clothes care. Thì dựa theo cái demand đó thì tụi anh đã bắt đầu tìm hiểu, tụi anh đi gặp đối tượng người tiêu dùng thì tụi anh sẽ gặp CMI, tụi anh sẽ đến gặp CMI để tìm hiểu nếu mà chúng ta thấy là chăm sóc bảo vệ quần áo nó rất là nhiều thứ, vậy chăm sóc bảo vệ quần áo đối tượng nào cần và liệu chăm sóc của người ta cần là cái gì. Chuyện đầu tiên là tụi anh dựa theo những cái data đang có của mình, của CMI, thì tụi anh tìm hiểu là những cái người mà tạm gọi là người dùng tầm trung đến tầm cao á, hay những người tạm gọi là họ yêu quần áo, yêu thời trang, thì họ có một cái emotional, có một cái giá trị cảm xúc rất là liên đới, rất là mạnh mẽ đối với những cái trang phục họ mặc. Bởi vì đối với họ quần áo không chỉ là quần áo, nó có thể mang đến cho họ những cái giá trị, nó khiến họ trở nên tự tin hơn, nó khiến họ trở nên quyến rũ hơn. Thì đó là lý do tại sao mà người ta muốn bảo vệ và chăm sóc cái quần áo đó, bởi vì nó có những cái giá trị, những cái câu chuyện phía sau. Thì tụi anh đã gặp người tiêu dùng, tụi anh validate, tụi anh kiểm tra lại thực sự cái insight đó có đúng hay không, cái nhu cầu đó thực sự có tồn tại hay không, và cái mà họ cần một cái sản phẩm chăm sóc là gì. Thì sau đó tụi em gặp xong, tụi anh thấy họ thật sự có một cái câu chuyện, có một cái kết nối rất là mạnh mẽ với quần áo, đặc biệt là những người yêu thích thời trang.
ở mức độ tiêu dùng là từ tầm trung đến cao. Thì cái mà họ cần á không chỉ là màu sắc mà còn là xù lông, là ổ mèo, là giữ dáng. Có nghĩa là bởi vì tôi yêu quần áo lắm nên tôi muốn là những cái thứ mà tôi yêu thích như vậy nó luôn luôn phải được chăm sóc toàn diện nhất, nó phải khiến cho nó mới lâu nhất. Thì đó là lý do tại sao với cái đó thì tụi anh thấy là tôi thấy có một cái nhu cầu liên quan tới chăm sóc, bảo vệ cái sự đẹp đẽ của quần áo. Thì tụi anh đã phát triển lên một cái thứ gọi là concept. Thì cái concept là cái ý tưởng sản phẩm mà ở đó mình có insight, vấn đề của bạn là vậy, tôi có thể offer cho bạn, tôi có thể mang đến cho bạn một cái giải pháp mà ở đó không chỉ là giặt sạch là một cái cần phải có, mà chúng tôi còn đảm bảo cho bạn có thể chăm sóc quần áo của bạn toàn diện, vừa bảo vệ màu sắc, chống ố vàng, xù lông và còn cả là giữ dáng luôn. Thì tụi anh đi validate cái insight cộng với cái offer mà tụi anh đang có được với người tiêu dùng. Thì sau đó thì tụi anh sẽ căn cứ trên những cách đánh giá về mặt là liệu cái đó có thấy mới, người ta có thấy mới hay không, người ta nghe xong cái ý tưởng sản phẩm đó người ta có muốn mua hay không, và liệu người ta thấy là những thứ về ý tưởng sản phẩm thông qua tụi anh hứa hẹn như vậy người ta có cảm thấy đáng tin hay không. Tại vì hứa lúc nào cũng hứa được, người ta có tin hay không thì tụi anh sẽ có những tiêu chí đánh giá. Thì tụi anh thấy cái đó ổn thì tụi anh đã quyết định cái ý tưởng này nó ok, cộng với việc là tụi anh dựa trên những cái thứ liên quan tới business, tụi anh dự tính là với ý tưởng này chúng tôi bán được bao nhiêu, thị phần của chúng tôi chiếm được thời gian là bao nhiêu, và trong bức tranh tổng thể nó mang lại được bao nhiêu doanh số cho total ngành hàng, cho tổng ngành hàng. Thì tụi anh thấy tụi anh mang đến business team ở một cái giai đoạn rất là sơ khai. Đây là ý tưởng sản phẩm chúng tôi muốn để capture nhu cầu này, với ý tưởng này chúng tôi sẽ có được một cái doanh số như vậy. Thì mình sẽ giống như tụi em đi pitch, tụi em đi có nhiều cái ý tưởng kinh doanh, thì nếu mình thấy nó đáng thì mình sẽ tung. Thì đó lý do là một cái chu trình mà ở đó tụi anh thấy cái nhu cầu và tụi anh phát triển cái ý tưởng sản phẩm. Thì nếu mà em nghe các anh chia sẻ cái quá trình đó thì trong xuyên suốt quá trình đó nó sẽ là một cái sự hợp tác rất là thường xuyên với cả CMA để mình kiểm chứng, mình lượng hóa, mình coi thực sự là cái giá trị mang đến bao nhiêu và thực sự nó có đúng hay không. Thì đó là một cái bước sơ khai để mình tung được. Tại sao là một cái sản phẩm chỉ là nước xả và chúng tôi có thể tung nó liên quan tới nước giặt và liên quan tới yếu tố chăm sóc. Chắc là để anh tóm tắt cái chia sẻ của Hậu thành 5 bước ha. Thì cả câu chuyện của Hậu nó sẽ gồm 5 bước. Bước đầu tiên mình sẽ bắt đầu xuất phát từ cái nhu cầu kinh doanh. Thì cái bối cảnh kinh doanh lúc đó là ngành hàng giặt tẩy ở Việt Nam thì nó đã đến mức bão hòa rồi. Hầu như gia đình nào cũng có các sản phẩm giặt tẩy ở nhà. Vậy thì đâu là cái nhu cầu tăng trưởng hay là cái động lực tăng trưởng cho ngành hàng đó? Thì đó là cái bài toán lớn nhất mình phải giải quyết, đó là động lực tăng trưởng cho ngành hàng. Bước số 2 đó là bước mình xác định cái nhu cầu. Xác định nhu cầu này thì nó sẽ đến từ những cái tiếp xúc rất là gần gũi với người tiêu dùng. Qua những cái buổi trò chuyện thì mình bắt đầu nhìn thấy là người tiêu dùng bắt đầu có cái nhu cầu họ chăm sóc cho quần áo của họ một cách tốt hơn. Ngày xưa họ chỉ cần có nhu cầu giặt sạch thôi. Bây giờ với cả những cái quần áo mà họ cực kỳ yêu thích, họ muốn mặc nhiều lần, nhưng mà mặc nhiều lần như vậy thì họ rất sợ là cái quần áo nó sẽ bị cũ đi, bị sờn vải hoặc bị bạc màu. Mình bắt đầu gọi như là phát hiện ra được những câu đó. Và mình cũng sẽ dựa vào những cái nguồn thông tin khác. Ví dụ như là mình sẽ xem những thị trường mà tiên tiến hơn ở Việt Nam, ở đó cái danh mục sản phẩm, cái portfolio của nó như thế nào. Với cái development state của thị trường Việt Nam, bao giờ thì tôi định tiến tới development state của các quốc gia khác. Và mình bắt đầu hình thành lên một cái nhu cầu sơ khởi, đó là close care. Bước số 3 là bắt đầu bước mình lượng hóa và mình xác định là cái nhu cầu này có thực sự đáng để tôi đầu tư hay không. Thì mình bắt đầu sẽ validate nó trên cái nhóm khách hàng mục tiêu. Thứ nhất là mình sẽ xem là cái độ lớn của nhu cầu này là bao nhiêu, ai là người có cái nhu cầu này, và khi tôi đáp ứng được cái nhu cầu này thì cái lợi ích kinh doanh tôi có thể nhận lại là bao nhiêu, và quan trọng nhất cái lợi ích kinh doanh này có đáng để tôi đầu tư hay không. Nếu như tất cả các câu trả lời cho câu hỏi trên là có, thì mình sẽ đến bước thứ 4, đó là bước mình hình thành nên những product concept. Thì lúc đó mình sẽ crafting lên cái concept đó ở dạng 6P. Cái sản phẩm của tôi về mặt lời hứa cho người tiêu dùng nó nên là cái gì, giá cả như ra sao, cái product functional nó sẽ như thế nào, tôi bán ở đâu,
mẫu mã bao bì ra sao. Thì có một cái chia sẻ của Hậu á, đó là tại sao cái sản phẩm này nó là brand comfort mà không phải là brand Omo. Thì cái brand Omo trên thị trường á, nó rất là mạnh ở một cái perception của người tiêu dùng, đó là giặt tẩy. Cái mạnh nhất của Omo á, đó là đánh bay vết bẩn. Có thể là 10 vết bẩn cứng đầu nhất, hoặc là rất nhanh trong 1 phút, ví dụ như vậy. Thì khi mà cái định vị đó nó không có giúp người tiêu dùng nhìn nhận một cái life extension, cái chuyện close care, bởi vì giặt tẩy quá nhiều thì đương nhiên nó sẽ khó bảo vệ quần áo hơn. Vì vậy á, lúc đó mình quyết định đó là tung dưới comfort. Comfort là một cái xuất phát điểm là nước xả, và nước xả thì có cái perception về chăm sóc quần áo tốt hơn. Rồi sau khi mình crafting lên cái product mix đó ở bước số 4 thì đến bước số 5 á, mình bắt đầu đi kiểm chứng nó trên thị trường. Thực sự là khi mà tôi có một cái sản phẩm đó xuất hiện trên đời thì người tiêu dùng có sẵn sàng chào đón nó hay không, hay nó cũng chỉ là một sản phẩm cho có mà thôi. Thì mình sẽ đánh giá trên cái mục tiêu ban đầu của mình. Người tiêu dùng có thực sự yêu thích cái sản phẩm đó hay không, có sẵn sàng bỏ tiền ra để mua cái sản phẩm đó hay không. Nếu như cái sản phẩm đó ra đời thì trong năm đầu tiên mức độ thâm nhập của cái sản phẩm đó là bao nhiêu, thị phần mình có thể đạt được là bao nhiêu. Với cái mức độ thâm nhập và cái mức thị phần đó thì nó có đủ đem lại cái lợi ích kinh doanh cho nhãn hàng hay không. Rồi thì đó là 5 cái bước mà mình sẽ từ một cái mục tiêu kinh doanh đến một cái sản phẩm ra đời. Biết thank you anh, là em nghĩ là một cái phần giải thích mà rất là dễ hiểu và clear, từng cái step, từng cái bước một cho các bạn ở đây để các bạn hiểu được cái dynamic như nào. Em nghĩ là nhiều khi mình đi làm 1, 2, 3 năm nhiều khi cũng chưa được hiểu rõ một cái full process, một cái quy trình nó đầy đủ như vậy. Thì trước khi mình đi sâu hơn thì em muốn hỏi thêm một cái case, một cái ví dụ nữa từ anh Minh á. Tại vì em có biết là anh làm Milo, trước đây anh làm Milo và launch một cái innovation, thì mình có thể nói qua về cái case đó đúng theo process, đã trải qua những bước như nào đó. Ok. Thì đối với trường hợp của Milo hay là bình thường nhãn hàng hay gọi là Milo á, thì mình cũng sẽ trải qua cái quá trình 5 bước như anh vừa chia sẻ với em. Thì cái đầu tiên đó là cái nhu cầu kinh doanh của nhãn hàng là gì. Thì Milo là một cái sản phẩm sữa lúa mạch cacao, và đối tượng mục tiêu dừng đến trẻ 12 tuổi. Và khi mà mình một cái vòng đời sản phẩm á, let's say từ trẻ từ 6 đến 12, tức là nó sẽ kéo dài 6 năm. Khi qua cái lứa tuổi 12 đó thì cái lượng sử dụng Milo của các bạn tuổi teen bị giảm rất là nhiều. Và mình có một câu hỏi là tại sao cái sản phẩm đó hồi từ 6 đến 12 các bạn rất là yêu thích mà các bạn ấy không có tiếp tục sử dụng khi mà các bạn ấy bước qua tuổi teen. Thì đó là cái câu hỏi đầu tiên của business đặt ra, và mình phải tìm hiểu insight là tại sao các bạn ý lại không có tiếp tục sử dụng Milo nữa. Và nếu mình giải quyết được cái điều này thì mình sẽ thấy là mình sẽ có thể nới rộng ra được cái vòng đời sản phẩm, không chỉ là từ 6 đến 12 nữa mà còn từ 6 đến 19. Thì đó là một cái cơ hội kinh doanh rất là lớn. Bước số 2 đúng không? Đó là mình bắt đầu xác định được cái nhu cầu trên thị trường. Thì đối với lứa tuổi teen á, thì khi mình có những cái khảo sát, tìm hiểu hoặc là những cái thấu hiểu đối với người tiêu dùng, đặc biệt là các bạn teen, thì mình sẽ phát hiện ra được một cái sự thật, đó là khi các bạn tuổi teen á, thì các bạn muốn được nhìn nhận mình với một cái nói thế nào nhỉ, hình ảnh mới, cool ngầu hơn, đúng là theo từ ngữ của các bạn ha. Và các bạn ý sẽ không muốn được associate bản thân mình với một cái sản phẩm mà hồi trẻ con mình cũng uống và bây giờ mình tiếp tục uống sản phẩm trẻ con như vậy, dù vẫn rất là yêu thích cái vị của Milo và thấy Milo rất là ngon. Đó là cái nhu cầu của các bạn. Và đến bước số 3 đó là mình kiểm chứng cái nhu cầu đó. Và thực sự khi mà mình có những khảo sát trên số mẫu lớn thì mình sẽ thấy được đó là cái burning point của các bạn, để các bạn ấy không tiếp tục sử dụng Milo mà các bạn ấy chuyển qua các sản phẩm ví dụ như là nước có ga, hay là các sản phẩm mang tính lifestyle nhiều hơn. Rồi từ đó đến bước số 4,
nhãn hàng mới bắt đầu crafting lên một cái sản phẩm gọi là line extension cho Milo, đó là Milo Teen, với cái mục đích đó là khiến Milo Teen trở thành một cái sản phẩm không chỉ là cái thức uống dinh dưỡng mà còn là một cái sản phẩm lifestyle cho các bạn trẻ. Thì cái này nó sẽ được translate into nhiều cái product mix khác nhau của Milo Teen. Thứ nhất, cái điểm quan trọng nhất đó là về cái product formulation. Thì cái sản phẩm nó sẽ phải đáp ứng được cái nhu cầu của các bạn teen. Vì thế nên là khi mà mình cầm một cái hộp Milo Teen trên tay thì mình sẽ thấy đó là sản phẩm được bổ sung protein và canxi, là những cái ingredient hoặc là những cái chất mà các bạn teen rất là looking for, bởi vì các bạn đi tham gia các hoạt động thể thao rất là nhiều, và đây là lứa tuổi đang phát triển về mặt chiều cao và mặt thể chất, thì protein và canxi là những cái nhu cầu của các bạn. Điểm nổi trội số 2 đó là về mặt packaging. Packaging của Milo từ một cái UHT 180 và 115 được chuyển sang một cái hình ảnh rất là mới, đó là Milo can và Milo nắp vặn, hộp có nắp vặn. Một cái hình ảnh nó hiện đại, trẻ trung, cool ngầu đúng như cái mong muốn của các bạn. Và các bạn đã tách biệt được cái hình ảnh Milo một cái trẻ con sang một cái Milo trưởng thành hơn, hiện đại hơn, và mang một cái hình ảnh lifestyle đại diện cho các bạn. Cuối cùng, để đến bước số 5 đó là mình kiểm chứng cái product marketing mix đó nó có thực sự perform trên thị trường hay không. Thì mình có rất là nhiều những cái kiểm chứng thông qua đến cái chuyện là khi mà mình mang cái mix đó mình đi test với đối tượng mục tiêu rồi các bạn tin các bạn ấy có thực sự yêu thích cái sản phẩm hay không, và cái thói quen nếu mà có cái sản phẩm Milo Teen ra đời thì cái lượng sử dụng của Milo như thế nào, và đâu là cái sort of pros của cái sản phẩm Milo Teen đó. Đó là trước khi mình tung sản phẩm. Sau khi mình tung sản phẩm thì mình sẽ có những cái đánh giá, ví dụ như là về mức độ thâm nhập, về mặt thị phần của sản phẩm, về mặt tăng trưởng, hay là về mặt đơn giản là những cái feedback của người tiêu dùng về sản phẩm nó như thế nào, có thực sự phù hợp với các bạn hay không. Thì chung quy lại thì với cái case Milo Teen này thì từ một cái mục tiêu kinh doanh tới một cái sản phẩm được ra đời trên thị trường thì nó cũng trải qua 5 cái bước như vậy. Cái mà em muốn hỏi kỹ hơn á là về cái insight ở trong case đấy, tại vì cảm giác là ok các bạn tin cần một cái sản phẩm khác nó mang tính lifestyle hơn, một packaging khác á, hay là kỹ hơn là cái khó khăn gì hoặc là cái journey mà tìm tới cái insight đó nó như nào? Cái journey tìm ra cái insight đó thì anh muốn nhấn mạnh cái ý quan trọng nhất của bất cứ một marketer nào hoặc là một người làm CMI nào, đó là luôn luôn phải gần gũi với người tiêu dùng. Chia sẻ với em một xíu về cái practice ở tại Nestle, đó là một marketer phải gặp ít nhất 3 người tiêu dùng trong một tháng. Và thông qua những cái quá trình trao đổi đó, mình bắt đầu nhận diện ra được những cái nhu cầu nó mới chớm nở. Đôi khi nó chỉ là rất là sơ khởi thôi. Sau đó khi mà mình bắt đầu bắt được những cái nhu cầu đó thì đối với một marketer hay là một CMI á, mình bắt đầu hình thành nên những cái nhận định hay tụi anh gọi là hypothesis. Và với cái hypothesis đó mình sẽ bắt đầu đi validate trên một cái số mẫu lớn hơn. Và nếu thực sự có rất là nhiều người có chung một cái nhu cầu đó, có chung một cái điểm pain point đó, thì tại sao mình không đáp ứng họ một cách tốt hơn. Anh nghĩ có thể cái này anh chỉ nghe dựa trên cái chia sẻ của mình thôi, thì tạm hỏi có thể là đối với các bạn tuổi teen thì các bạn nghĩ là tôi vẫn thích uống Milo đó, nhưng mà tôi không muốn dùng cái sản phẩm mà tôi đã dùng từ nhỏ tới lớn, nó vẫn là một hình ảnh dành cho trẻ con. Tôi phải chi mà cái Milo tôi vẫn thích uống Milo, nhưng mà với cái diện mạo nó phù hợp với phong cách của tôi hơn. Nó vẫn cảm thấy cho tôi vừa uống được cái thứ tôi uống mà nó vẫn ngon, nó vẫn ngầu, nó vẫn chất đúng cái lứa tuổi mà giống như các bạn đang hướng đến. Thành nghĩ cái nôm na cái insight mình có thể thấy ở đây là như vậy. Thì đó lý do tại sao mà nếu mà dựa theo những gì mình chia sẻ thì anh có thể thấy là như vậy liên quan tới sản phẩm formulation là một cái, và cái quan trọng anh tự thấy từ cái chia sẻ của mình là quan trọng nhất là cái packaging,
cái bao bì, cái cách mà người ta chọn sản phẩm, cái cách mà tôi cầm một cái hộp mà tôi bỏ cái ống hút vô, cái hộp mà của Tetra Pak nó sẽ khác với cái diện mạo tôi cầm một cái can, một cái lon. Thì anh nghĩ đó là một trong những cái đầu tiên mà khiến cái bước giải quyết đầu tiên khi mà anh quan sát như là một người tiêu dùng bình thường á, thì anh thấy Milo có vẻ đang muốn chuyển hình ảnh nó trở nên cool hơn, nó trở nên chất hơn, phù hợp với các bạn trẻ hơn, nên anh thấy lúc đó là lý do tung cái lon. Thì đó là cái anh quan sát. Cái insight nó sẽ nằm rất nhiều ở cái câu chuyện packaging, đúng không? Nó sẽ nằm rất nhiều việc là mình pick ra đâu là cái thứ pain point lớn nhất của người ta khi mà người ta sử dụng cái bao bì hiện tại của Milo. Em thể hỏi thêm là tại vì mình nói rất nhiều về câu chuyện là mình hỏi các bạn, mình đi tìm insight, nghĩ là đối với các bạn mà chưa đi làm á, các bạn mới, các bạn sẽ không biết là đâu là những cách dùng để hỏi consumer để ra một cái định tính, những insight định tính nó chính xác nhất được, thì anh có thể giới thiệu qua về những cách mà mình hay làm ở công ty được? Anh nghĩ cái đầu tiên mà cho anh chia sẻ một tí á, không phải là nó nằm ở cái packaging của Milo, mà ở đó đối với cái tension, với cái khúc mắc đó thì cái giải quyết mạnh mẽ nhất sẽ liên quan tới packaging. Nhưng mà nếu em để ý tổng thể của một giải quyết nó không chỉ dừng ở packaging mà nó cũng sẽ liên quan tới product, nó liên quan tới cả communication. Làm sao cho người ta thấy là cái Milo hiện tại nó không chỉ là cho các em trẻ con mà nó còn dành cho các bạn teen, các bạn ngầu hơn. Thì anh nghĩ đó là khúc mắc và cái giải quyết mạnh mẽ, tác động mạnh nhất là packaging, nhưng mà cái tổng thể mình mang đến giống như Minh nói, nó vẫn là một cái full mix, vẫn là liên quan tới tất cả các bi khác. Rồi quay trở lại câu hỏi của Linh đó là đâu là những cách để mình có thể tìm được insight từ định tính. Thì anh nghĩ như thế này nè, nó phải dựa trên cái vấn đề là giống như Minh nói, mình phải giữ một cái thói quen là tôi luôn gặp người tiêu dùng. Ví dụ như đó là người tiêu dùng của tôi, người tiêu dùng liên quan tới ngành hàng sữa, hay là giống như lúc trước anh làm thì anh phải gặp những người sử dụng nước giặt hoặc là nước xả vải để tôi nói chuyện coi là cái nhu cầu người ta khi sử dụng sản phẩm gần đây, người ta có cảm thấy là ok hay không, có những cái gì khúc mắc người ta hài lòng hay không hài lòng. Thì thông qua những cái buổi gặp gỡ trao đổi, với những cái trao đổi thường xuyên như vậy thì nó sẽ giúp cho em có thói quen là em lắng nghe người tiêu dùng. Rồi thì khi mà mình nói là mình tìm insight, điều đó có nghĩa là ở khoảnh khắc đó em cần phải làm một cái gì đó. Thứ nhất, ví dụ như em muốn giải quyết một bài toán kinh doanh và em phần phải gặp người ta để em coi giải quyết bài toán đó thì tôi nên tìm hiểu cái gì. Hoặc đôi khi là lúc em gặp người ta, em nói chuyện xong em thấy có những cái nhận định, có những cái khúc mắc, có những cái động lực mà mình thấy ở đó mình có thể làm kinh doanh, thì mình mang về mình trao đổi. Mình thấy là ví dụ như lúc anh nói người ta thường xuyên trong một thói quen, giống như Minh nói là một tháng anh gặp 3 người đi, anh gặp người ta xong người ta lại nói là dạo đây tôi cảm thấy là tôi không có quan tâm nước giặt nhiều lắm, nước giặt nào cũng được, tôi chỉ cần bỏ vô rồi tôi giặt thôi. Thì maybe mình sẽ cảm thấy là nó có một cái sự càng ngày càng không involve, thì maybe cái cách mình giải quyết như thế nào, thì đó là một cái mình foresee, mình dự đoán nó rủi ro thì mình phải tìm cách mình giải quyết. Thì đó là cái cách dựa trên tôi gặp người ta thường xuyên và tôi thấy có vấn đề, tôi tìm cách giải quyết. Còn cách thứ hai là ví dụ như giống như hồi nãy mình nói là mình thấy dần dần là cứ sau độ tuổi 12 là hầu như các bạn không dùng mình nữa, của cái case của Milo. Thì đó cũng là yếu tố mình thấy là nó có vấn đề rồi. Tôi phải đi gặp các bạn đó, tôi hỏi là ủa tại sao cứ qua 12 tuổi là tụi em không dùng anh nữa. Thì đó lý do mình sẽ thấy dựa trên, anh nghĩ điểm bắt đầu quan trọng nhất. Thì trong lúc cái cuối cùng vẫn là mình phải bắt đầu với những cái nhận định. Tại vì anh nghĩ cái hiệu quả nhất là mình phải có những cái nhận định riêng. Sau đó mình gặp người ta, mình trao đổi. Thì nó sẽ có những cái kỹ thuật rất là chuyên môn, mình có nhận định, nhưng mà khi mình hỏi tùy thuộc vào đó lý do tại sao mình có nghiên cứu thị trường, mình có những bạn làm ở những bộ phận chuyên gia để các bạn hỗ trợ mình. Mình tự đi hỏi nó sẽ rất khác với mình đi cùng chuyên gia, mình đi cùng với công ty nghiên cứu thị trường. Thì đó là cái cách mà anh nghĩ cái điểm quan trọng nhất là mình phải hiểu là điểm bắt đầu của mình là lý do tại sao mình mới gặp người ta. Thì đó là cái đó anh nghĩ là cái cách. Thấy cái comfort là một cái rất interesting á, tại vì nó cái từ bên anh dùng là emerging need á, emerging need, emerging trend của consumer, đúng không? Thì cái câu hỏi em muốn hỏi là cách nào để mình nhìn ra được những cái đấy, vì rõ ràng ở thời điểm đó cái need nó chưa quá lớn, nó còn rất nhỏ và sẽ có rất nhiều những cái need underline như vậy. Thì mình là as a marketer mình pick up những thời đó. Anh nghĩ có một vài cái mình có thể quan sát nó, và một lần nữa nó cũng sẽ dựa vào những mà mình thật sự stay close, mình gần với thị trường, mình gần với người consumer. Anh nghĩ có hai cái yếu tố. Yếu tố thứ nhất là khi mà em thấy trên thị trường là có rất nhiều phân khúc hàng nhập, ví dụ như ở đây là hàng nhập từ châu Âu hoặc là hàng nhập từ Thái, thì vẫn có một bộ phận những người sử dụng hàng nhập. Thì lý do họ sử dụng hàng nhập là bởi vì nó tốt, bởi vì nó sang, và cũng như quan trọng nhất là họ nghĩ là nó chăm sóc tốt cho quần áo, nó không có quá là
tẩy mạnh, nó làm hư tổn quần áo, thì người ta thấy người ta lấy đó lý do, có nghĩa là sản phẩm đó đang cho họ được cái nhu cầu đó. Rồi cái thứ hai á, là nếu em gặp người ta thì người ta nói thật sự người ta có nhu cầu đó, mà chẳng qua là bây giờ cái nhu cầu đó tôi thấy là chỉ có hàng nhập, tôi mua tôi xài thôi. Và quan trọng, và nếu thật sự khi mà em làm cho một tổ chức, em có thể tận dụng, em có thể quan sát ở những cái thị trường khác, có thể là ở những thị trường khác cái sự phát triển của người ta đã dẫn đến một cái mức là thật sự cái demand, cái nhu cầu đó nó sẽ nó có tiềm năng và nó lớn. Thì điều đó khi em thấy là nó chỉ dừng ở mức đúng như Linh nói là emerging hoặc là underlying, có nghĩa là mình thấy có ở đó, nó hiện tại nó không lớn, nhưng mình thấy là cái mức dự đoán của mình dựa theo những thứ mình vừa quan sát, mình thấy là trong tương lai nó có thể lớn hơn. Rồi một cái thực tế mà nếu mình thấy nữa là mình vẫn có những giải pháp để đưa đến người tiêu dùng những cái sản phẩm mình cũng nói về chăm sóc như một cách không có trực diện. Ví dụ như mình sẽ có Omo, mình cũng có nói về Omo bình mèo, mình cũng có Omo dịu nhẹ này nọ, thì ở đó mình sẽ thấy là nhu cầu có, người ta đang dùng hàng nhập. Mình cũng có những thứ liên quan tới dịu nhẹ này nọ, nhưng thực sự là mình thấy có vẻ như người ta vẫn prefer những cái kia hơn. Thì đó là khoảnh khắc mình thấy là mình cần có một cái giải pháp nó triệt để hơn. Làm sao mình nói là tôi đưa cho bạn một sản phẩm nó thực sự là nước giặt chăm sóc, thì mình phải lựa một cái nhãn hàng. Thứ nhất, mình hồi nãy giống như mình nói là mình kiểm chứng cái nhu cầu đó có, và mình kiểm chứng hơn. Hiện tại nó không dừng ở mức là dịu nhẹ là chăm sóc, bền màu là chăm sóc, mà khi tụi anh nói chuyện với người ta thì người ta đặc biệt cái nhóm phân khúc khách hàng mà có nhu cầu tầm trung và cao, có nghĩa là những người mà tạm gọi một thứ nôm na là chịu chi và có tiền và giàu, thì quần áo người ta mua cũng sẽ khác, đúng không? Người ta sẽ có những cái câu chuyện quần áo, người ta bảo vệ quần áo nhiều hơn. Thì đó lý do tại sao người ta có những cái nhu cầu tạm gọi là nó cấp tiến hơn. Nó sẽ liên quan tới hồi nãy giống như anh cũng chia sẻ, nó liên quan tới dù là form, dáng, màu sắc, rồi xù lông, nó có nhiều thứ hơn. Thì ở đó là cái khoảnh khắc mình thấy là tôi cần có một cái giải pháp triệt để hơn, nó có thể thể hiện được những cái nhu cầu về chăm sóc, và cái biểu hiện của chăm sóc là chống ố vàng, chống xù lông, chống co giãn này nọ. Thì đó lý do mình sẽ thấy là đó là những cái cơ hội mình có thể phát triển một cái sản phẩm liên quan những yếu tố đó. Và quan trọng hơn là liệu mình tìm cái giải pháp nào, mình tung một cái nhãn hàng hoàn toàn mới, hoặc là mình tiếp tục tung với Omo, hoặc là mình tận dụng Comfort. Thì trong danh mục sản phẩm của mình có Comfort. Thì Comfort là một cái nước xả. Thì nước xả thì em nhắc đến, em nhớ đến gì? Em nhớ đến thơm, em nhớ đến mềm. Thì bản chất hình ảnh, cái thứ người ta nghĩ về Comfort nó đã liên quan tới cái chuyện đó rồi. Thì là một cái yếu tố hữu xạ tự nhiên hương, em có điểm mạnh, em có thế. Thì tại sao mình không sử dụng nhãn hàng này đáp ứng những cái nhu cầu này, mình lên một cái ý tưởng sản phẩm đó. Thì đó là cái lý do tại sao mà dựa trên những yếu tố giống như hồi nãy anh nói với em, quan sát thị trường, có cơ hội, có vẻ như mình chưa giải quyết được triệt để, và mình đi kiểm chứng với người tiêu dùng thì đúng là như vậy. Thì tụi anh mới đến cái ý tưởng sản phẩm là mình sẽ tung một cái nước giặt bảo vệ quần áo Comfort. Em khá là clear là mình sẽ nhìn vào những cái thứ đang diễn ra về thị trường, nó những cái hàng nhập, mình đã nhận thấy là nó đã có những cái sản phẩm như vậy rồi, có một cái market share, một cái thị phần nhất định ở trong một cái thị trường rồi, và nhìn vào những cái độ mature là những thị trường nó đã trưởng thành hơn, nó đã có những sản phẩm đó. Và như anh Minh nói là em nghĩ point view rất hay là nhìn vào những cái hàng liên quan, quần áo, tất cả mọi thứ xem sẽ phát triển theo hướng như thế nào để mình có thể là có những cái hình dung nhất định. Tại vì cái khó khăn nhất là khi mà cái niche nó còn rất nhỏ, mình nói ra thì mình thực sự không biết là forecast nó, tức là nhìn xa trong một vài năm nữa thì nó sẽ như thế nào, nên là nó nhựa phần nhiều vào cái cảm quan, cũng như là cảm quan có cơ sở của một người marketer, đúng không? Những cái vấn đề anh Minh, cái point khá là hay là mình cào cái mụn lên này, em thích cái ví dụ đấy. Nhưng mà thế thì em muốn hỏi thêm cái khúc sau á. Ok, mình đã hiểu insight ban đầu tiên là để cho mình tạo một cái hướng đi rồi, tạo một cái sản phẩm rồi. Có hai phần nữa em muốn đào sâu thêm là như vậy thì cái insight tiếp theo là mình đi ra sản phẩm á. Thì làm sao để mình tìm được là cái sản phẩm nó phù hợp. Tại vì sáng nay khi mà nói chuyện chị Uyên Phạm thì mình hiểu insight, nhưng mình cũng phải có insight về sản phẩm để mình đưa ra một cái giải pháp, nó không phải halfway, nó phải là toàn diện luôn. Thì cái insight để ra sản phẩm là gì? Và em hỏi luôn là ra communication thì nó có insight gì ở đó đặc biệt không? Tại vì rằng là mình phải cào cái niche lên thì mình cần product và communication nó rất là rõ ràng. Thật ra giống như Linh nói chính xác là đối với hồi nãy anh vừa nói là sau khi tụi anh có một cái ý tưởng sản phẩm, thì ý tưởng sản phẩm đó là gì?
tôi thấy bạn có nhu cầu này nên tôi mới đưa cái sản phẩm này cho bạn, sản phẩm này sẽ làm được cái này với tính năng này. Thì để làm được cái chuyện hiện thực hóa cái lời hứa đó thì tạm rồi marketing và marketer mình phải đưa một cái định hướng về phát triển sản phẩm. Định hướng là tôi sẽ nghĩ là tôi cần một cái sản phẩm như thế này với mức giá như thế này để address được cái business. Nó phải có một cái vai trò trong danh mục sản phẩm, nó phải đảm bảo là nó có được doanh thu, mình justify hết tất cả cái đó. Thì tụi anh sẽ tiến đến một cái bước là định hướng về mặt phát triển sản phẩm cùng với bộ phận nghiên cứu, bộ phận R&D là nghiên cứu và phát triển sản phẩm. Thì lúc đó cái quan trọng nhất ở đây, khi mà mình hiểu với khách hàng, cái mà mình đưa cái brief về mặt product development, phát triển sản phẩm cho R&D là tôi cần một cái sản phẩm mà ở đó khi người ta giặt xong, người ta phải perceive được những cái benefit mà tôi hứa cho người ta, những cái tính năng ví dụ như là xù lông, ví dụ là bền màu, thì đâu là cái thứ mà có thể khiến cho tôi có thể làm được chuyện đó. Thì R&D họ sẽ làm cái vai trò của họ. Thì giống như em thấy là mình có cái insight đó, mình grab được cái ý tưởng đó, thì từ cái ý tưởng sản phẩm R&D họ sẽ work với những cái bộ phận liên quan tới kỹ thuật để đưa ra. Thì trong trường hợp của nước giặt Comfort bảo vệ quần áo á, thì tụi anh mang một cái công nghệ nó tương đối mới trên thị trường giặt tẩy lúc đó là Kazam, là một cái chất mà em sẽ đảm bảo được khi mà em mở cái chất đó vô nước giặt thì nó sẽ khiến cho quần áo, nó bảo vệ quần áo, nó giống như nó sẽ tăng thêm một cái lớp cover ở ngoài sợi vải, thì khiến cho quần áo nó sẽ trở nên mềm, nó pack được cái color, giữ color lâu hơn và nó hạn chế xù lông. Thì nó là một cái tổng thể mình đưa cái lời hứa thông qua cái công nghệ là Kazam. Như vậy đó là bước là bây giờ mình đã có là tôi đã có ý tưởng sản phẩm, tôi cũng giải quyết được bài toán phát triển sản phẩm, có thể đưa được cái lời hứa đến người tiêu dùng. Packaging hay là pricing là coi như mình cũng tìm cách để mình làm sao, bởi vì mình đang nói là tôi hướng đến đối tượng người dùng mà yêu thời trang, thì điều đó có nghĩa về định hướng phát triển bao bì. Nó phải, thứ nhất là nó phải hợp với những người đó. Ví dụ như pricing lúc đó tụi anh chẹt là tụi anh hướng làm phân khúc cao cấp, có nghĩa là mắc hơn cả Omo một tí. Thì như vậy làm sao người ta nhìn vô người ta phải thấy nó cao cấp nè, nó mắc tiền nè, tôi thấy nó đáng để tôi chi trả nhiều hơn, là nó có thể deliver được những tính năng nhiều hơn. Packaging nó cũng phải đẹp hơn, và quan trọng nó phải mang dáng dấp của Comfort. Tại vì Comfort là một cái brand nó sẽ rất là khác, vì Comfort là nó sẽ hơi hướng về lifestyle, cuộc sống nó hơi điệu đà, nó hơi phong cách hơn so với Omo là hình ảnh chuyên gia. Thì đó lý do tổng thể mình phải fit với cái brand. Thì coi như em đã có được product, em có proposition, em có pack, em có price. Thì tiếp theo là như vậy, giống như hồi nãy cái ví dụ của mình đó là cái mùng ẩn, đúng không? Thì làm sao mình làm một cái communication để trigger được người ta là có cái demand này và thực sự tôi có một sản phẩm. Thì cái insight của tụi anh nó đi đúng như cái lúc đầu mà tụi anh nói chuyện với mọi người là đặc biệt. Lúc mà đến cơm insight thì nó sẽ narrow một tí là ai cũng có bộ đồ bạn yêu thích. Nó có thể là một cái quần jean để bạn cảm thấy bạn fit, bạn cảm thấy dáng của bạn thon gọn hơn. Nó có thể là một cái t-shirt mà lúc đó khi mà bạn đi học, đi thi, bạn đều mặc. Thì ai cũng có những cái món đồ mà thật sự yêu thích, và bạn muốn là bạn có thể mặc nó nhiều nhất. Chỉ đơn giản không phải là gì bạn không có nhu cầu chi trả, mà đơn giản là bởi vì nó có thể mang đến những cái giá trị cảm xúc, khiến bạn tự tin, may mắn nhiều hơn. Thì chúng tôi mang đến cho bạn một cái new for longer, có nghĩa nó sẽ khiến cho bạn, quần áo của bạn mới lâu hơn thông qua deliver được những cái sản phẩm đó. Thì tụi anh đưa tụi anh narrow cái Come Insight, nó reflect cái personal của người ta, cái yếu tố cá nhân của người tiêu dùng nhiều hơn. Thì nếu em thấy ở cái giai đoạn anh nói về insight của product thì nó sẽ liên về cái nhu cầu, tôi cần một sản phẩm thế này. Nhưng khi đến Come thì tụi anh sẽ khiến cái câu chuyện nó back nó vô một cái câu chuyện mà nó tạm gọi là nó có yếu tố cá nhân, có cái yếu tố storytelling hơn. Thì tụi anh dùng yếu tố đó tụi anh đi brief. Thì đến lúc tiếp theo là mình lại tiếp tục đưa những cái định hướng phát triển về quảng cáo, về truyền thông, là nó đảm bảo nó phải cái look and feel của nó phải phù hợp với nhãn hàng Comfort, nó phải tương đối cao cấp sang trọng hơn để người ta nhìn vô người ta thấy cái này là cái nó phải deliver được cái chuyện đó. Thì tạm gọi đó là một cái tổng thể từ insight mà đi develop ra được cái 6 cái B mà phù hợp cho người tiêu dùng. Rất là đầy đủ, em nghĩ là rất là đầy đủ luôn. Nhưng mà cái key point, cái takeaway của các bạn đang lắng nghe, em nghĩ là sẽ nhìn thấy được là cái insight nó sẽ được phát triển qua nhiều giai đoạn, đúng không? Lúc đầu nó rất insight mà sản phẩm, mình nhìn trên thị trường, mình nhìn trên những cái định hướng cơ bản về mặt là đâu sẽ là những cái driver, đâu là cái sản phẩm mình sẽ đánh vào. Thì đấy sẽ là insight đầu tiên business, để cho mình biết là source growth của mình, cái nguồn tăng trưởng lớn mình sẽ nằm ở đâu. Mình sẽ phát triển tiếp cái insight đó vẫn ở trên cái nền tảng đó, ở trên câu chuyện là sản phẩm. Em rất là thích cái cách mà anh nói là nó tạo thành một lớp màng để bảo vệ á. Thì chắc chắn là khi mà mình làm R&D, mình làm phát triển sản phẩm thì nó cũng sẽ có những insight phải tìm hiểu xem là
đâu sẽ là cái gọi là visualization, đúng không? Đâu là cái hình ảnh trong đầu người ta để người ta cảm thấy là cái quần áo tôi đang được bảo vệ. Thì em nghĩ đấy là qua rất nhiều những cái concept khác nhau thì mọi người sẽ tìm đến cái đó, thì nó sẽ là cái nguồn cho phát triển sản phẩm. Và cuối cùng là mình tạo ra một cái communication về câu chuyện là đánh vào cuối cùng thì quần áo nó mean gì với cả người tiêu dùng. Thì em nghĩ là nó sẽ bắt đầu ra hình dáng communication hơn. Thì có một cái em vẫn add in thêm là tại vì hôm qua cái buổi tập trước bọn em nói về insight ở trong agency side, đúng không? Thì em nghĩ em sẽ bổ sung thêm là communication insight đó về câu chuyện là tôi muốn quần áo của tôi, những cái thứ mà thể hiện lifestyle của tôi được mặc lâu hơn. Thì khi mà nó translate qua creative side thì creative họ sẽ làm thêm một cái bước nữa là creative briefing ở trong đó và sẽ tạo những insight để mà xem là cái quần áo nó means với tôi thì những cái câu chuyện nó sẽ là gì, đâu là những cái input, đâu là những cái dáng dấp, đâu là cách thể hiện, hoặc là với cái tập khách hàng premium thì quần áo nó mean thực sự gì với họ. Thì em nghĩ là nó sẽ translate thêm qua là advertising insight nữa. Thì mình sẽ nhìn thấy một cái full chu trình của việc insight được phát triển qua từng giai đoạn như nào. Thì để cho các bạn ở đây sẽ rất là hiểu được. Tại vì thường cái hôm qua cái struggle em nghĩ là các bạn nhìn thấy từ insight có quá nhiều chỗ, có quá nhiều chỗ đâu. Nhưng mà hôm nay thì từ cái phần này thì em thấy là nó sẽ là một cái rất là rõ ràng cho các bạn. Nhưng thật ra giống như Linh vừa chia sẻ thì nó sẽ là một cái điểm bắt đầu quan trọng và nó xuyên suốt. Giống như em nói, ở từng giai đoạn khác nhau, cái mức độ phát triển của cái insight, cái mức độ mình apply, mình áp dụng cái insight đó cho từng cái output, cho từng cái mà phù hợp cho của người tiêu dùng sẽ khác nhau. Vô sản phẩm sẽ khác, vô packaging sẽ khác, vô cơm brief về mặt client, về mặt góc độ của anh đưa cho các bạn agency cũng sẽ khác. Thì đến giai đoạn của anh là một cái giai đoạn định hướng nền tảng, thì giống như em nói, advertising insight thì có rất nhiều loại. Thì đến lúc đó creative là tiếp tục phát triển nó theo một cái thể mà làm sao kể câu chuyện đó cho một cách engaging hơn. Thì anh nghĩ nó sẽ là, nhưng mà nếu em thấy là nền tảng nó xuyên suốt, nó connect với nhau. Và em nghĩ có một phần là mình không có cover ở trong buổi hôm nay á, nhưng mà nó sẽ có một cái anh em còn nói chuyện với nhau rồi là post launch, là khi mà mình đã làm xong tất cả mọi thứ, mình sẽ ngồi mình nhìn lại, đúng không? Mình sẽ cover lại xem là cuối cùng là cái demand đấy, cái need đó, emerging need đó nó có thực sự tồn tại không. Mình chạy communication ra xong thì mọi thứ nó có tăng được như mình tăng trưởng không, là cái đầu tiên. Và từng step một mình xem là sản phẩm của mình, những thứ mình mong muốn, không, họ giặt sau khoảng 3-4 lần họ thấy quần áo họ không thay đổi chẳng hạn, thì những cái thứ đó có được deliver và họ tin hay không. Và communication thì có thực sự là quần áo đó nó giặt họ mặc được lâu hơn thì nó quan trọng người ta không, hay là họ nhiều tiền quá họ mua quần áo khác luôn. Thì em nghĩ đấy sẽ là một cái phần rất quan trọng. Chính xác. Thì giống như em nói là nó sẽ có những cái yếu tố để mình đánh giá lại là nó có thành công hay không. Thì giống như cái sẵn tiện việc Linh nói thì anh cũng chia sẻ thêm, thì thật sự mà nói cái việc thành công hay thất bại của một cái innovation hay bất kỳ một cái dự án hay một cái kế hoạch nào, nó có rất nhiều yếu tố, nên quan trọng cái chuyện mà bạn xem xét, bạn đánh giá lại nó rất là quan trọng. Bởi vì thành công là dễ rồi, nhưng mà nếu mình có được những cái learning để mình improve, mình cải thiện về sau cho những dự án tiếp theo, anh nghĩ nó cũng khá là quan trọng. Cá nhân em thấy là cái brief của anh lúc mà tới product rồi á, tới insight brief nó đã rất là clear rồi, là mình ai cũng có cái áo mình thích và mình muốn mặc nó lâu hơn, đúng không? Nó rất là clear rồi. Thì lúc đó anh sẽ give cái brief như nào, cái brief creative brief cho agency sẽ là như thế nào, và họ có add được gì value không? Thật ra quay lại hồi nãy giống như anh có share với Linh, cái điểm bắt đầu của cái nhu cầu khi mình gặp người tiêu dùng, cái insight nó chỉ đơn giản là người ta muốn bảo vệ quần áo vì người ta chi trả quần áo nhiều hơn. Mình hỏi là tại sao người ta lại chi trả nhiều hơn, người ta lại muốn chăm sóc quần áo. Thì giống như em nói, có thể là người ta mất tiền, chất liệu người ta thế này thế kia, nhưng thật ra sâu bên trong đó là cái yếu tố cảm xúc. Quần áo nó có cái sức mạnh của mình, nó sẽ có sức mạnh, nó khiến em tự tin hơn, nó khiến em cảm thấy tràn trề năng lượng. Ví dụ như bản thân anh đi, anh rất thích màu kem và màu nâu, chỉ cần anh mặc hai màu đó là anh feel anh được may mắn. Thì nó sẽ có những nó sẽ có những cái yếu tố mà sẽ khiến cho em cái yếu tố cảm xúc, và em muốn là cái bộ quần áo nó ở với em lâu hơn. Thì từ một cái câu chuyện, từ một cái yếu tố nó khá là mang tính chất là lý tính hay gọi là functional á, thì khi mình đưa cái câu chuyện cho creative brief á, thì em sẽ có hai cách. Em đưa một cái brief y chang, em đưa luôn cái product concept cho creative để các bạn creative nhờ các bạn planner. Nhưng mà trong trường hợp này tụi anh đã có một cái bước tiếp theo là tụi anh hiểu là tụi anh dựa trên cái nền tảng một cái những cái nghiên cứu tụi anh về mặt sức mạnh của quần áo. Ai cũng có cái quần áo mà bạn thích hết trơn. Đôi khi có những cái áo mà nó có một cái câu chuyện phía sau và bạn muốn bảo vệ nó, bạn muốn trân quý, bạn muốn
give them the best care, đưa nó trong cái sự chăm sóc bảo vệ tốt nhất. Thì cái câu chuyện mà trong cái insight mà đưa cho creative á, thì tụi anh bắt đầu với câu chuyện là ai cũng có quần áo bạn thích, thì hãy giữ cái chiếc quần áo nó lâu nhất có thể, nó bền nhất có thể, và comfort, nước giặt comfort sẽ là một trong những cái giải pháp để khiến bạn hiện thực hóa điều đó. Thì đó là cái tụi anh đưa cho creative. Nếu em hỏi là creative hoặc là planner họ có làm gì khác không, anh nghĩ họ làm a lot. Họ hiện thực hóa cái chuyện đó. Nghe một cái câu là ai cũng có chiếc áo bạn thích, thì chiếc áo bạn thích đó được kể chuyện câu chuyện như thế nào, thì họ kể ra những câu chuyện với những cái story, những cái portrait khác nhau của từng người. Có thể là nam giới mình cũng có sơ mi cũng khiến mình lịch lãm, khiến mình tự tin. Nữ thì cũng có thể là có những cái liên quan đến những chiếc áo, những chiếc dress, những chiếc đầm, thì nó sẽ hiện thực được những câu chuyện đó ở những cái cách kể chuyện khác nhau. Thì đó lý do từ một cái niche nó khá là tạm gọi là khô khan, nó chỉ là tôi muốn bảo vệ quần áo thế này. Thì khi mà qua truyền thông quảng cáo thì câu chuyện, cái insight anh đưa nó hơi có yếu tố cá nhân, yếu tố cảm xúc hơn một tí. Thì đó là cách mà tụi anh cho thêm cái emotional vào cái insight khi mà brief về mặt communication. Bây giờ mình sẽ có một phần là mình quay ngược lại quá khứ. Em sẽ có 2 câu hỏi cho các anh. Câu hỏi đầu tiên là nếu như mà anh được thay đổi một cái gì đấy trong khi mà anh làm sự nghiệp, có một thay đổi về campaign, thay đổi về những cái project anh làm, tất cả mọi thứ, thì anh sẽ thay đổi điều gì? Anh nghĩ nếu mà cho anh có khả năng quay lại thì anh hy vọng anh có thể làm khác đi nhiều hơn cho Mountain Dew. Anh nghĩ Mountain Dew là một trong những brand đầu tiên anh làm khi anh vừa bước vô marketing career. Thật ra là nếu mà hỏi anh lúc đó anh có tiếc không, câu trả lời là không, vì lúc đó anh chỉ biết tới đó thôi, anh chỉ làm được tới đó thôi. Nhưng thật ra khi mà lúc mà anh càng ngày khi mà đi làm anh có thêm nhiều kinh nghiệm á, thì anh nhận ra là phải chi lúc đó kiến thức của mình như thế này, mình có những trải nghiệm như thế này, thì hy vọng quay lại anh có thể có những cái đóng góp cũng như những cái tiếp cận, những cái mang tính chất theo chuyện là approach hay strategy nó khác biệt hơn cho Mountain Dew. Tại vì anh nghĩ Mountain Dew là một cái brand mà theo cảm nhận của anh, nó đã sai ngay từ lúc quyết định đặt nó ở ngành hàng nước có ga thị trường Việt Nam. Anh nghĩ đây là hoàn toàn câu trả lời mang tính chất cá nhân, nhưng anh nghĩ nếu cho anh quay lại, anh nghĩ anh sẽ có những cái suggestion, những cái proposal khác hơn cho Mountain Dew. Anh nghĩ là nếu cho anh quay lại quá khứ và có một cái thay đổi trong cái career của anh hay trong những campaign mà anh đã làm á, thì anh nghĩ là chắc là anh sẽ không thể chọn được một cái sự kiện nào, bởi vì anh nghĩ là tất cả những cái trải nghiệm của mình trong quá khứ nó hình thành nên mình ngày hôm nay, và tất cả những cái quyết định của mình trong quá khứ á, đó là cái thứ tốt nhất mà mình đã cố gắng trong thời điểm đó. Nên câu trả lời của anh thì anh sẽ không chọn một cái sự kiện nào cả. Em nghĩ cũng ok mà, như em cũng em nghĩ là mình cũng nên move forward, và mình thực sự nghĩ là mình đang đúng ở thời điểm đấy rồi, đúng không? Đấy cũng nên là mindset, thì tất kể cả là mình có cảm giác là ok nó có thể thất bại, nhưng mà ở tiền đây thì nó cũng sẽ là learning cho mình. Nên là em nghĩ đấy là một cái trả lời rất ok cho các bạn ở đây. Rồi câu hỏi số 2, câu hỏi quay về quá khứ số 2 là mình bỏ qua tất cả những cái thành công, mình bỏ qua tất cả những yếu tố về những thứ nó hơi shallow, về trending, kết quả các thứ đi, thì có cái moment nào mà các anh cảm thấy là nghề marketing nó rất là meaningful với hai anh không? Thật ra lúc mà anh làm marketing á, thật ra nó sẽ khá là gây tranh cãi là giai đoạn anh làm cho shop. Tại vì shop là một phân khúc, nó tạm gọi là phân khúc khá là bình dân hay là economy. Mọi người sẽ nói là role của branding nó không có nhiều, nhưng thật ra đó là khoảnh khắc mà anh nghĩ thật sự là mọi thứ trong tay của mình là có giới hạn. Đó thực sự mới là bức tranh thực tế. Budget cũng có giới hạn, ưu tiên có giới hạn, mọi thứ đều có giới hạn. Thì đâu là cái sự lựa chọn đúng đắn nhưng để mình làm, để mình có thể grow cái brand và mình thật sự mang value, mang giá trị. Tại vì sometimes anh bị một cái dilemma là anh làm những cái communication, những cái phim quảng cáo mà anh cũng thật sự không hiểu cái tác động thực sự của nó đến brand hoặc là đến business nó ở mức độ nào. Nhưng mà khi anh qua shop, khi làm những thứ nó khá là practical và nó đúng với đối tượng người tiêu dùng, thì anh cảm thấy thật sự khi mà anh đi validate, anh cảm giác được những cái impact nó khá là rõ ràng. Dĩ nhiên nó không chỉ đến từ brandcom, nó còn đến cả những cái yếu tố liên quan, những cái B khác nữa. Thì đó là moment anh feel là nghề nó thật sự có foundation, nó không chỉ là những cái vẻ bề ngoài mà nó thật sự có những yếu tố mang tính chất nền tảng hơn. Thì giai đoạn đó là giai đoạn
mà anh cảm thấy là anh học được rất là nhiều, và anh cảm thấy là nó thực sự mới là cái root của nghề. Ok, anh Minh. Đối với anh thì quay trở lại quá khứ á, thì lúc đó anh có hai sự lựa chọn khi mà bắt đầu career tại Unilever á. Một là đi theo hướng CMI là Market Research và Consumer Insights, hai là đi theo hướng marketing. Lúc đó thì cái thế giới của marketing rất là hào nhoáng, như em chia sẻ, có rất là nhiều thành tựu, có rất là nhiều recognition. Tuy nhiên cái khiến anh cảm thấy satisfied nhất trong quá trình làm CMI đó là mình luôn luôn nhận được những câu hỏi hóc búa, và cái quan trọng hơn đó là mình tìm được những lời giải đó cho business, và mình chứng minh được là lời giải của tôi là lời giải giúp business vượt qua những cái khó khăn. Thì cái cảm giác em thường xuyên bị xoắn não bởi vì những câu hỏi và tìm ra được những cái lời giải đáp cho những câu hỏi đó là một cái cảm giác anh nghĩ là không có bất cứ giải thưởng hay là bất cứ một cái recognition nào nó đem lại được cho em. Thì đó là cái trải nghiệm của anh đối với career tại CMI. Bây mình sẽ tới hỏi cuối, mình sẽ tới một cái snap question thôi. Mọi người sẽ trả lời giúp em trong dưới 15 giây nha, 10-15 giây. Thì nếu mà mọi người được làm một CMO, làm CMO của một công ty Việt Nam hoặc global luôn vào ngày mai, thì mọi người sẽ chọn công ty nào? Và cái điều đầu tiên mọi người sẽ thay đổi là gì? Câu hỏi đầu tiên của anh là tại sao lại là CMO mà không phải là CEO? Không có quyền hỏi lại. Câu trả lời số 2 đó là nếu phải là CMO thì anh vẫn muốn tiếp tục how to say develop further insights. Anh muốn thực sự own một cái company, play cái role consultant, cùng đồng hành với các nhãn hàng, cùng đồng hành với các business, tìm hiểu ra những cái insights đó và thực sự đem những cái insights giá trị biến nó trở thành những cái cơ hội kinh doanh. Anh chưa nghĩ ra được một cái tên cụ thể nào cho một công ty, nhưng mà anh sẽ chọn ngành hàng mà anh thích là ngành hàng thời trang, và đặc biệt là cho một công ty Việt Nam. Và anh nghĩ là Việt Nam mình khá là nổi tiếng, cũng như mình có rất nhiều cái điểm lợi thế về mặt là sản xuất, nhưng anh nghĩ là những cái brand thời trang của Việt Nam anh nghĩ mình có tiềm năng phát triển nhiều hơn. Nên anh nghĩ nó không chỉ là nằm ở vị trí là CMO, mà anh nghĩ nó là cả lead về một cái nhãn hàng thương hiệu thời trang. Ví dụ như có những cái brand gần đây anh thấy làm khá là tốt, ví dụ như là Routine, ví dụ như là Mr. Simple, những cái local brand anh thấy mình dần dần mình có những cái bước phát triển và thay đổi. Nên nếu anh có thể làm, anh sẽ làm cho những cái brand liên quan tới thời trang của Việt Nam, mà đó là một trong hai cái brand anh đang hiện lên trong đầu bây giờ. Cái thứ mà anh nghĩ là anh sẽ thay đổi liền, có nghĩa là anh sẽ khiến nó sẽ hơi tính chất nền tảng. Mình sẽ khiến cho những cái người ta nhắc đến, ví dụ như mình nhắc đến cái Zara đi, mình sẽ nghĩ đến những cái phân khúc nó tương đối là ổn, chất liệu ok, nhưng mà nó tạm gọi là upper mass, nó không có premium, nhưng hình ảnh của nó cũng tương đối. Còn anh nghĩ là hiện tại anh sẽ trong thuật ngữ marketing nó sẽ làm liên quan tới proposition cho hai cái brand đó. Anh nghĩ là những cái mang tính chất là để người ta hiểu hơn, nhắc đến hai cái brand đó người ta nên nhớ đến cái gì. Em nghĩ là thường em sẽ nhận được câu trả lời như kiểu là Apple hoặc là TikTok, nhưng mà đây là những cái em nghĩ những cái câu trả lời nó rất là thực tế luôn. Thì em hy vọng là một vài năm nữa gặp lại hai anh thì hai anh sẽ đang làm những vị trí mà hai anh vừa trả lời em rồi. Trước khi tóm tắt thì mình xin phép được thông báo là bọn mình bị cắt điện giữa chừng, nên là các bạn có thể thấy phần sau podcast này nó rất là tối, cả mình và cả guest speaker đều rất là tối. Thì sẽ có 3 cái ý chính mà mình muốn tóm tắt trong buổi podcast ngày hôm nay. Đầu tiên là chúng ta lại được nhắc lại về tính ứng dụng rất cao và cái tầm quan trọng của insight trong các hoạt động marketing cũng như là trong cái doanh nghiệp. Mình đều thấy là insight nó rất quan trọng để nó giải quyết những cái bài toán, những cái thử thách về mặt kinh doanh, nó gọi là business challenge. Và bên cạnh đó thì insight có tính ứng dụng rất lớn ở trong từ góc độ là phát triển thị trường cho tới góc độ là communication, tức là đưa ra những cái quảng cáo, đưa ra những cái truyền thông mà giúp cho sản phẩm mình bán được nhiều hàng hơn. Cái thứ hai mình nhìn thấy từ ví dụ của Milo và từ ví dụ của Comfort thì mình nhận ra là insight nó sẽ được phát triển và sẽ được ứng dụng ở trong từng cái giai đoạn một của việc phát triển một sản phẩm mới ra ngoài thị trường. Thứ nhất là từ việc mình insight cho mình nhìn thấy được tiềm năng về thị trường, đâu là những nguồn tăng trưởng mới mà brand có thể nhảy vào. Thứ hai là cho sản phẩm là đâu là những tính năng, đâu là những cái yếu tố mình nên đưa vào sản phẩm về bao bì, về mẫu mã, về công thức để mình có thể thực sự giải quyết tốt nhất những cái nhu cầu người tiêu dùng. Và thứ ba là đâu là những cái insight dành cho communication, đâu là những insight dành cho truyền thông, làm sao để mình tạo ra một câu chuyện tốt nhất để đưa tới người tiêu dùng. Thì đó sẽ là 3 cái ứng dụng lớn nhất mà mình tìm thấy được từ những hai cái ví dụ ngày hôm nay. Thứ ba, cái key takeaway thứ ba là cái công việc đào sâu.
Cả hai anh thì đều nói rất rõ là marketer là phải đào cực kỳ sâu để có thể tìm thấy được insight, để có thể thực sự chạm vào người tiêu dùng. Thì từ góc độ của việc là mình phải tìm, từ hai cái ví dụ là Milo, mình phải tìm hiểu rất là rõ ràng đâu là cái thứ mà nó sẽ thực sự có ý nghĩa với cả tuổi teen để mình đưa ra sản phẩm bao bì như vậy, hoặc là từ việc là mình phải xem là quần áo nó có ý nghĩa như thế nào với người tiêu dùng hiện nay, người tiêu dùng cao cấp hiện nay của Comfort. Thì nó sẽ là công cuộc đào sâu ở từng giai đoạn một để phát triển insight một cách rộng lớn hơn, một cách sâu sắc hơn, để từ đó tạo ra những cái work tốt nhất. Thì đó sẽ là 3 cái ý chính mà mình muốn tóm tắt lại trong buổi ngày hôm nay. Em nghĩ là những cái chia sẻ này rất là giá trị với các bạn rồi, và hy vọng là hai anh sẽ đồng hành cùng Young Marketer trong tất cả những mùa sau nữa. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi Young Marketer Podcast mùa đầu tiên, tập thứ 4. Hẹn gặp lại các bạn 11 giờ thứ 7 hàng tuần trên các nền tảng YouTube, Facebook, Apple Podcast và Spotify. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Mong rằng chuỗi podcast này sẽ chạm đến bạn, những người nghiêm túc với nghề marketing và đặc biệt mỗi ngày vẫn không ngừng tò mò khám phá vẻ đẹp thật sự của nghề.